Trước ngày Bùi Ngộ và tôi kết hôn, kẻ thù không đội trời chung của anh đã đột ngột qua đời trong một tai nạn xe hơi. Chỉ đến lúc ấy, tôi mới nhận ra tình yêu sâu sắc và thầm kín mà Bùi Ngộ dành cho cô gái kia. Tại hiện trường, anh ôm chặt cô ấy, khóc đến đau đớn tột cùng. Để bù đắp cho nỗi tiếc nuối ấy, anh hoãn lại hôn lễ của chúng tôi, mang theo cho cốt cô ấy đi du lịch vòng quanh thế giới. Sau khi đã buông bỏ, anh trở về, bình tâm chuẩn bị cho hôn lễ với tôi. Nhưng đến khi ấy, anh mới bàng hoàng nhận ra, thi thể bị bỏ mặc tại hiện trường tai nạn hôm đó chính là tôi. Ngày tôi gặp tai nạn, tôi vừa trở về từ chuyến công tác, ngay dưới tòa nhà công ty của Bùi Ngộ. Ánh mặt trời giữa trưa chiếu xuống cơ thể tôi, lạnh lẽo và tái nhợt. Tôi lơ lửng giữa con đường, nhìn chằm chằm Bùi Ngộ đang quỳ trên mặt đất, khóc đến cạn kiệt hơi thở. Đôi mắt anh đỏ hoe, nâng khuôn mặt người trong vòng tay lên, nét mặt tràn ngập đau khổ và tuyệt vọng. Tôi cúi đầu nhìn góc nghiêng thanh tú của anh, trong lòng dấy lên từng cơn đau âm ỉ. Nhưng người mà anh ôm trong lòng lại không phải là tôi. Đó là kẻ thù không đội trời chung của anh, Lâm Vãn. Họ đối đầu gay gắt trong công việc, không ngừng âm thầm bày trò hãm hại nhau trong cuộc sống. Bình thường, mỗi lần nhắc đến cô ấy, nét mặt Bùi Ngộ luôn hiện rõ sự chán ghét. Vậy mà lúc này đây, anh giống như một chú chó bị bỏ rơi, vùi đầu vào cổ Lâm Vãn, bật lên những lời yêu thương thầm kín đầy đau đớn. Lâm Vãn, em tỉnh lại đi, em mở mắt nhìn anh đi, anh sẽ không bao giờ đối đầu với em nữa, đừng dọa anh, em tỉnh lại đi. Sự cay đắng và mơ hồ cuộn trào trong lòng tôi. Tôi bối rối nhìn về phía Lâm Vãn. Khuôn mặt cô ấy được Bùi Ngộ lau sạch sẽ, được anh nâng niu trong vòng tay, yên bình như thể chỉ đang say ngủ. Còn tôi lại giống như một con búp bê rách nát, nằm cách đó không xa, đầy vẻ thảm hại. Vạt váy trắng của tôi bị gió thổi tung lên, lộ ra một cách lôi thôi trước mặt bao người. Từ đầu đến cuối, vị hôn phu của tôi chưa từng để ý đến tôi dù chỉ một lần. Dù tôi đang mặc chiếc váy trắng anh tặng, dù chiếc nhẫn đính hôn trên ngón áp út của tôi lấp lánh ánh sáng chói lòa, trong mắt anh, ngoài Lâm Vãn, không chứa đựng bất kỳ ai khác. Nhân viên y tế với nét mặt đầy cảm thông, dùng tấm vải trắng bọc lấy tôi, vội vàng đưa tôi lên cáng. Khi đi ngang qua trước mặt Bùi Ngộ, anh đột nhiên ngẩng đầu lên. Tôi sững lại. Anh nhận ra tôi sao? Nhưng ngay giây tiếp theo, anh bế Lâm Vãn chạy nhanh về phía trước, đẩy mạnh cáng của tôi, rồi quỳ sụp xuống trước mặt nhân viên y tế. Bác sĩ, cầu xin anh, cứu cô ấy. Trong ấn tượng của mọi người, Bùi Ngộ là một người lạnh lùng, cao ngạo, rất ít khi bộc lộ cảm xúc. Ngay cả khi bên tôi, anh cũng luôn giữ vẻ lãnh đạm, khó nhìn thấu. Dù là trong những giây phút say đắm nhất, anh cũng chỉ thì thầm bên tai tôi với giọng khàn khàn, từng câu đứt quãng khen tôi ngoan. Vậy mà giờ đây, vì Lâm Vãn, người từng giành giật không biết bao nhiêu khách hàng của anh lại không chút tự trọng quỳ gối khóc lóc thảm thiết trước mặt bao người. Tôi chăm chú quan sát khuôn mặt của Bùi Ngộ. Ngũ quan của anh tinh tế, như thể được chạm khắc tỉ mỉ, nét mặt thường ngày lãnh đạm nay hoàn toàn sụp đổ, phủ đầy cảm xúc méo mó và mãnh liệt, trông như một con chó điên mất kiểm soát. Giờ tôi mới hiểu, anh không phải không giỏi bày tỏ cảm xúc, mà là sự chán ghét, sự phẫn nộ và tình yêu của anh, tất cả đều dành cho Lâm Vãn. Tình yêu từng thấm sâu vào xương tủy tôi, trong một khoảnh khắc bị bóc sạch hoàn toàn. Tôi cảm thấy ghê tởm, lùi lại vài bước, không muốn nhìn khuôn mặt anh nữa.